Can you see me now? Yeah. Kính thưa Okay. quý vị, Nguyễn Xuân Nam xin trân trọng chào quý vị. Và ngày hôm nay chúng tôi trân trọng giới thiệu với quý vị một gương mặt trẻ, rất là trẻ, người Á Châu chúng ta, đặc biệt là người tị nạn Cộng sản. Và chúng ta tị nạn Cộng sản Việt Nam, còn anh ta tị nạn Cộng sản Trung Hoa. Và là một gương mặt ngôi sao trong chính trị, trong dân cử Việt Nam đang lên hương. Anh ta đang là dân biểu của tiểu bang California, và bây giờ anh ta chuẩn bị tranh chức dân biểu liên bang. Và như vậy thì chúng ta, nếu anh đắc cử thì chúng ta có một người bạn rất là quý, rất là trân quý, rất là hết lòng của chúng ta cho cái chính trị của Việt Nam, cho cộng đồng Việt Nam. Chúng ta biết rằng trong cái hội Tết của Cẩm Vân và chị Hạ Vân tổ chức tại tiền điện quạt Santa Clara, thì ông ta là người endorse, người bảo trợ cho cái chương trình đó, và ông ta ủng hộ hết lòng của chương trình đó và đến dư cái chương trình đó. Ngoài ra nữa là gì? Ông ta có cái nghị quyết ủng hộ cờ vàng. Đó là người bạn mà tôi vừa quen biết, mà tôi lo lắng cái cuộc tranh cử anh ta giống như tôi đang tranh cử vậy. Vì lý do tuần trước chúng ta có phỏng vấn anh một lần, anh Bùi phỏng vấn, và tôi cảm thấy là nếu tôi không được phỏng vấn anh ta thì tôi đến làm tiếc nếu anh ta đắc cử mà không có mình góp chân tay. Cho nên tôi trân trọng mời anh một lần này nữa để anh ta lên cái dịp thưa chuyện cùng cộng đồng Việt Nam. Và người bạn của anh ta là cô Vân-Lê, là người cũng hết lòng ủng hộ anh ta, và không ai mà có thể từ chối rằng Vân-Lê đã tận tụy trong lần này với ông Ivan Lưu rất là nhiều. Thì cái người mà hiểu của ông ta nhiều là cô Vân-Lê. Xin cô chốc nữa đây cô sẽ giới thiệu đôi dòng về của ông ta. Và xin trân trọng giới thiệu đến quý vị, cô Vân-Lê là phiên dịch trong chương trình hôm nay, và người khách mời hôm nay là ông Ivan Lưu. Ivan Lưu. Even low. Đúng, Low. Ivan Lưu. Nhớ cái tên này rất quan trọng đối với Ivan Lưu. Và xin ông Ivan Lưu gửi đi chào quý vị. Mời cô cảm ơn đôi dòng phiên dịch. Um, Hello, State Assembly, Even low. How are you doing? Good You evening. we are recording right now on the truyền hình Việt Nam One. It's also in Cali today. And Mr. Nam Nguyen has the honor to give us the opportunity for you to be on YouTube and was recorded, because he said that you came to Cali today last time, but he did not have the opportunity to interview you. And he was wondering if you make it to the primary, and he didn't have that opportunity to talk to you. So this is And I'm afraid that I don't have the credit. so so that's why he want to do this recording on YouTube today, and also on truyền hình Việt Nam. So we want to welcome you again the second time. I know that we have pretty much about 8 more days, right? Before the primary, which is March 5th. And very, very critical, because all candidates are pushing to the last day and the last minute. I've been there. I know how it was it. So I know that your time is very precious, but you are willing to take the time to talk with the Vietnamese American community as well as the voter. By the way, I did receive your letter sent in Vietnamese language, and really appreciate it, and very nice to see the letter. It's like a handwritten at the envelope. I don't say, oh, okay. I mean, somebody sent a note to me, so that was nice. So I was thinking that something that I think the some of the Vietnamese American voter also receive the same thing that I have. So I think I know we talk a little bit more. I know people know about your background. You talked to us last time. So now it's just about another 8 days. So what do you think? How do you feel? And what do you want to accomplish in the last 8 days? I'm taking this question before Mr. Nam Nguyen gonna ask you.
Yeah. Oh, okay, Mr. Evan Low. Can you introduce you a little bit? Say hi to the audience. Yes, thank you, Mr. Nguyen. And Van, it's always a pleasure to see you, especially as you mentioned, in these remaining days left, with just about a week until Election Day. But I hope that also to recognize the importance of the Vietnamese community and how it's important to, number one, not be taken for granted that the vote and the trust is earned. So I want to make sure that we reaffirm that commitment. I am very excited because this gives us an opportunity to put everything on the table to continue to reach out to as many people as possible. And as you mentioned, even in language, I think is very important so that everyday voters feel like that we are accessible, that we are that we understand that communities, different issues, different communities feel the importance of issues differently, and the communication style is important. So I want to reaffirm that, for example, the Vietnamese community, or even here in Santa Clara County, is very different from, let's say, some residents in San Mateo County. And the congressional district has all the way up to San Mateo County, all the way down to Santa Clara County as well. So excited to be able to do that. But again, to understand the distinction, Mr. Nguyen, about the importance of all communities, but putting in the effort to making sure that we earn the trust and support. Yeah, mời cô Vân-Lê. Kính thưa quý vị, ông Evan Low, dân biểu tiểu bang California có nói rằng là ông cũng rất là hân hạnh đã đến đây để mà nói chuyện với tất cả quý vị. Ông cũng nhấn mạnh là cái sự quan trọng, còn chỉ có 8 ngày nữa là đến cái bầu cử sơ bộ rồi. Cái lá phiếu và cái sự tin tưởng của quý vị rất là quan trọng. Ông cũng rất là vui đã hiểu mọi cái cộng đồng, cũng như là cộng đồng người Việt của mình ở San Jose cũng khác với lại cộng đồng ở những cái sắc dân khác và những cái chỗ khác. Và ông muốn là quý vị có thể đến với ông và coi như là ông reach out, ông đến với tất cả cộng đồng, tất cả các cộng đồng, nhưng mà cộng đồng Việt Nam, vì ông biết rằng là cái ngôn ngữ rất là quan trọng. Và cái điều quan trọng nữa là cái language là cái tiếng nói, cũng như cái tiếng của cộng đồng của chúng ta. Ông hiểu được cái điều đó và ông muốn gửi những cái lá thơ đó. Anh Nam, nếu mà Và chúng tôi cũng rất là cố gắng để mà có final push cho người mà chúng ta xứng đáng nhất để có thể lọt vào chung kết tháng 11 tới. Và chúng tôi tin là ông làm được điều đó, bởi vì tôi đi trong cộng đồng đó, thì tôi thấy cái momentum ông thắng cử rất là lớn. Bà con đều nghĩ rằng ông ta trẻ và chắc là một người rất là hy vọng cho cộng đồng Á Châu. Hiện nay quý vị biết rằng cộng đồng người Á Châu nói chung đó, đang chịu nhiều cái kỳ thị trong đời sống. Chúng ta cần có những đạo luật, những dự luật cấp liên bang để bảo vệ người Việt chúng ta, bảo vệ người Á Châu của chúng ta trên toàn liên bang. Thì công việc đó chỉ có thể Evan Low mới làm được điều đó, và những người mà dân biểu liên bang gốc Á Châu mới làm được điều đó. Do vậy chúng ta nhanh chóng và cần thiết và gấp rút để đẩy Evan Low vào trong dân biểu tiểu bang. Trước khi tôi tiếp mời cô Vân-Lê, không sợ dạy dòng quá cô dịch khổ. Mời cô dịch chút trước. Mr. Nguyen mentioned that this is a final push, and he feel that momentum, you probably will make it to the runoff for the primary election, and you represent the Asian American community, and we know that we have not seen really the representative in the level of federal, and we want to have that kind of voice. And we have you as an Asian American candidate, as also you've been involved in the politics, and you also support the anti Asian American as a discrimination during, the anti-hate. So that's why he want to wish you, and he feel that
you know, you probably has a good chance to make it to the runoff, you know, and pass the primary and go to the general election. Không ai thương chúng ta bằng chính chúng ta. Không ai thương người Á Châu tị nạn bằng người Á Châu tị nạn. Trong cái tâm tình đó, tôi muốn nhờ quý vị cùng chúng tôi hết lòng ủng hộ cho Vân-Lê. Mr. Nguyen said that nobody loves more than our own community, because Love the refugees. The refugee, the Vietnamese refugee or any other Asian refugee, you know, come to United States, because we have been struggling, we've been pushing, you know, to the edge. So we understood all of those challenge. Then, and as well as when we have you as an Asian American representative, that's really something is really lucky for the Asian American community. Nobody understand and help the refugees, political refugees, more than the refugees. Nobody understand the Vietnamese refugee than the Asian refugees. And Vân-Lê is one of them. So we hope that not only we work for him, but we work for my community, for the Asian community, for the Asian people. And in that meeting, we would like to boost to the maximum level to get my Asian friend to be elected. And thưa quý vị, đó là một vài suy nghĩ chúng tôi. Không ai thương người tị nạn, hiểu người tị nạn bằng chính người tị nạn. Và đó là lý do tại sao chúng tôi và một nhóm anh em của bên Nguyễn Ngọc Mùi, của Vân-Lê và mọi người cũng đang để nỗ lực tối đa để giúp cho người ứng cử viên gốc Á Châu chúng ta trở thành một người dân biểu. Và người dân biểu liên bang thì đấu tranh không phải chỉ do người Việt tại địa phương mình, mà cho địa vượt trên toàn nước Mỹ. Và nếu điều đó xảy ra được đó, thì đó là cái điều mà phúc đức cho cộng đồng tị nạn chúng ta. Mời cô Vân. Mr. Nguyen also mentioned that he asked everyone to vote for you so we can have the voice, you know, for the Asian American as well as the Vietnamese American community here. Is a very important that we did not have the representative at the level of federal yet, and we wish you a lot of you have a lot of energy for 8 more days, and we know that you could do it, and you could make us proud, represent our Asian American community. Yeah. Bây giờ trước khi bắt đầu có thể ông chào hỏi chút xíu và chúng tôi đặt một số câu hỏi của Vân dịch và ông ta trả lời. Xin Vân có thể nói điều này cho ông ta nghe. So he want to start the interview. He wants you to say a few things. Then after that, he will ask some question, and I will translate back to you and to the audience. Well, again, thank you very much for the opportunity to have me to have continued conversation. It is important that we are public servants. Yes, the terminology is elected official, Vaughn, as you well know, but it is that of being a public servant, that we serve the people. And I take that obligation very seriously. And to Mr. Nguyen and also the viewers and listeners, it would be a privilege to be able to work and represent you in Congress and to continue the important work that I've done at the state level, at the local city level, and then at the federal level as well. Yeah. Kính thưa quý vị, ông có nói rằng là ông rất là hân hạnh đã có cái cơ hội để mà tiếp tục phục vụ cho quý vị, là một người là phục vụ cho cộng đồng public servant. Người ta thường hay nói là những người chính trị gia, đúng không anh Nam? As official as well as politician. Nhưng mà ông rất là nhấn mạnh, Vân-Lê cũng rất là nhấn mạnh là cái người mà có tâm mà phục vụ cho cộng đồng gọi là public servant, rất là quan trọng, vì những người đó sẽ có cái tâm và sẽ có hiểu được và lắng nghe được cái tiếng nói của cộng đồng để mà giúp cho cộng đồng. Và ông cũng muốn là đại diện cho tất cả quý vị, cho tất cả những người cử tri
từ ở trong tiểu bang lên đến liên bang. Đó là lời của ông đó, anh Nguyễn Xuân Nam. Người ta nói với tôi rằng ông là một hình ảnh tiêu biểu của người trẻ tuổi tị nạn, và ông có nói cho chúng tôi biết chút xíu cái background của ông cho đến giờ phút này. Xin mời ông. Okay, could you tell us a little bit about your background, as we know that you are very young. I know actually that you was born here, but Handsome. so that's a plus thing, no? Okay, but you came from a refugee as an immigrant family also. So maybe briefly talk a little bit, about your family, please. Go ahead. Yes, thank you. As previously mentioned, I am fourth generation Californian, and my great grandparents came to this country to flee China. They fled China because the communists took over, and it was important for them to make sure that we provide the values of traditions of democracy, of human rights. And that's why I know that our communities share in the solidarity of understanding human rights and the dedication to democracy, in which we enjoy here as well too. And part of that experience was also that my family, my father also believed in maintaining the history of the community. And in fact, did you know that there were 5 Chinatowns, for example, in the city of San Jose? And in fact, at History Park in San Jose, there is a temple that is dedicated to preserving the history of the Chinese community, and the Chinatowns that were burnt down by the city council because there was this anti-Chinese sentiment. And so what is important now then is that as I am serving in this capacity, I am concluding close to 20 years of public service, 8 years on the city council and as mayor of Campbell, and now 10 years in the California state legislature. My brother is a police officer in the city of San Jose, and public safety is a top priority for me as well, and making sure that we're keeping our community safe, especially when we saw the impact of Asian hate. So that was a little bit of my background, that I have long roots here in San Jose, born and raised, and went to Leland High School, De Anza Community College, and San Jose State. So I'm born and raised in a product of public education all the way through, and I'm hopeful that I can represent this community that made me what I am today in Congress. Yeah, Vân-Lê xin tóm tắt lại. Ông nói là ông là thế hệ thứ 4. Ông sinh đẻ bên Mỹ, gia đình của ông trốn chạy nước Tàu qua bên nước Mỹ, và vì vậy ông thấu hiểu được cái sự tự do, dân chủ và nhân quyền. Ngoài ra ông cũng muốn cho tất cả mọi người cũng biết rằng là gia đình ông cũng muốn giữ những cái lịch sử đó. Và ở trong thành phố San Jose này có một cái chỗ trong cái museum, ở trong cái History Park đó quý vị, chỗ mà chúng ta cũng có cái Việt Museum đó, thì cũng có một gọi là có cái hồi xưa cái Chinatown nó bị đốt. Thành ra hiện giờ nó ở trong History Park nó cũng có một cái chùa Chinese Temple in History Park, một cái chùa của người Tàu, cũng là một cái chỗ mà khi chúng ta đi ngang qua cái Việt Museum, chúng ta sẽ thấy cái chùa của người Tàu. Và ông nói rằng là ông cũng là một người là học từ ở Leland School, rồi ông lên De Anza, rồi ông lên tới San Jose State, và ông có một người anh làm ở San Jose Police Department, và cái mục tiêu của ông vẫn muốn duy trì cái sự an toàn và cái mà chống căm thù về anti-Asian hate American.
Và chúng ta biết rằng trong cộng đồng Việt Nam chúng ta và cộng đồng Á Châu có một hoảng sợ là bởi vì cái thái độ mà hơi thù hằn của ứng cử viên dân cử gần đây. Có những ứng cử viên đòi trục xuất một số người ngoại quốc về nước, trong đó chúng ta là người Việt Nam cũng không khỏi số phận này. Cho nên trong cái ý nghĩa như vậy, chúng ta cần những người đại diện dân cử Á Châu có mặt trong mọi tầng lớp, có mặt trong mọi chức vụ, và càng nhiều chúng ta đại diện cho chúng ta thì chúng ta càng nhiều cơ hội để tránh đi cái họa trục xuất đó, họa bị phân biệt đó. Trong ý nghĩ đó, chúng tôi kêu gọi quý vị một lần nữa là dùng mọi lá phiếu của mình và vận động cả bạn bè của mình bầu cử cho những ứng cử viên người Mỹ gốc Á Châu mà hiện nay rất là hiếm hoi trong Hạ viện Hoa Kỳ, mà ông Vân-Lê đang tranh cử vào chức dân biểu liên bang tại Hạ viện. Thì cái đó không phải chúng tôi nói là được, không phải bầu cho ông ta, mà đương nhiên là cho ông ta rồi, nhưng mà chúng ta cũng bầu cho chính mình, quyền lợi chính mình. Và ông ta, tôi rất là vui lòng khi nghe ông ta nói ông ta sẽ bảo vệ quyền lợi của người Á Châu, người người sắc dân Á Châu tại Hoa Kỳ. Và từ đây về sau, trong cái sổ điện thoại quý vị hay là email quý vị có nên có một cái tên là ông Ivan Lâu, và khi chúng ta cần bảo vệ quyền lợi chúng ta cấp tiểu bang thì ông ta giúp được, và nếu ông ta đắc cử thì ông ta giúp đỡ cấp liên bang cho chúng ta. Thì tôi nghĩ rằng như vậy cái sự chúng ta biết có cái lý tưởng, có cái quyền lợi của mình và lý tưởng mình gắn lại, và chúng ta không để cho bao nhiêu người trở thành nạn nhân của việc thù ghét chủng tộc tại Mỹ. Mời cô Vân. Okay, so Mr. Nguyen said that in our community, we have seen a lot of anti-hate in the last couple of years, and we appreciate, your advocacy, for this anti-hate Asian American. You are the one that represent the Asian American, and you've been fighting for us, Asian American, Vietnamese American, including India. And Mr. Nguyen also want the community know so they can vote for a representative of Asian American in the federal level. And because right now we don't have any representation, in the federal level, and you have been protect the benefit of the Asian American. And he asked everyone that, to take a look of, your profile, as well as email, or, find out about your campaign. Because if you get elected on the federal or Congress, you could do a lot of things for the Asian American community as well as other community, because you understand the need, the will of the people. And that is why that, we see that, from your campaign. Maybe you mention again this sentence, this idea. Everyone should remember his name, his title, his phone number, his email, in order that if we have any problem, give him a call. As a congressman in California, a congressman in the US, he can help. Otherwise, you can call Vân-Lê or me and Mui to ask for the number. Okay, we are more than happy to give you the number but the first thing is that you got to help him to get elected. Đúng Vân-Lê? Right. The first thing, in Yes. order we build a castle, but before we build a castle, we need the brick, we need the wood, we need everything. So your vote for him is one of the things we got to do first, right? Absolutely. So, Evan Low, you probably hear that Mr. Nguyen said, everyone, if they need your help,
email you, phone you, or remember your name, Vân-Lê. It's a state assembly right now, but run for Congress position. And, you probably will, will we listen to their concern and helping them. But before we do that, we're going to have to help you to get you elected as a Congress position. And of course, a primary is very important, March 5th. And I know Mr. Nguyen has been mentioned from beginning that a lot of people talk about this race. I know that you are one of the three, a very, very strong candidate. And with just another push for the Asian American community, as well as Vietnamese, as well as other community, if they can see your platform and they can see what you have done in the past, will make a big difference. Why do they vote for you? The main thing is the community out there gonna listen, and they gonna use that judgment, and you can provide your campaign number, your email, so people can look into Vân-Lê website and understand a bit more. Like I said, that I'm very happy when I receive your letter. It's not it's not like a flyer, but it's like a letter that I would just have to open up and see what inside. And you really touch, the community, what you done for the flag raising ceremony, for the resolution, and you continue to work. And especially that you are one of the state assembly who make the official holiday as the 10th lunar calendar year, as now lunar calendar day, and as well as now the county, city, and some of the school already follow your footsteps, as well as other states like Colorado, Washington, right? So that's the work that you've been done, in the state. Now we help you, elect you to move it one more level, because we believe that you can do it, and you can do more. You can do more for the Asian American community and other community, because you have been as a public servant. You understand the need, the will, and what the people want. Vân-Lê vừa nói á, là đây là một trong ba ứng cử viên mạnh nhất trong chức dân biểu liên bang kỳ này. Ngoài ông Ibn Lâu ra thì còn hai người kia là ai? Hai người kia là ông Sam Liccardo và ông You translate into English and he answered. Okay. So Mr. Nguyen asked, beside you are one of the three strong candidates for the position of Congress. What are the other? I mean, I know, but he want to ask you. Yes, well, there are 11 candidates in the race, and I just want to reaffirm, I cannot win this race without the strong support of the Vietnamese community. It is significant in this congressional race. It is important and it is valued. And this is an opportunity for the Vietnamese community to show strength in electoral politics and helping to ensure that we hold our elected representatives accountable to prioritize and advance the issues for the Vietnamese community. And I am absolutely the best qualified candidate to do so. And it would be a privilege to work for you. The answer to your question is that there are a number of us out of these 11 candidates. You've mentioned, again, the former mayor of San Jose. We also have a county supervisor who has been in office for a number of years. And all of us have deep respect for each other in terms of our service. But of course, campaigns are also about the distinction that we can make with each other. And again, I would submit that I have not only the track record of service for close to 20 years of elected office and experience, but also young enough for Congress to serve upwards of 30 years to be able to deliver for our district.
Wow, that's kind of exciting to hear that. Ông có nói là hiện giờ trong cái kỳ tranh cử này đó, trong cái chức vụ này đó, có tới 11 người ứng cử viên, và ông nói là ông nghĩ rằng là cộng đồng Việt của chúng ta, nếu mà có được cái sự ủng hộ đó, cái cộng đồng của chúng ta là một cái strong support, là một cái điều mà rất là quan trọng và rất là sức mạnh để có thể giúp cho ông đắc cử. Ông cũng nói thêm là khi mà mình vote hay là mình bầu cho một người nào đó lên vào một cái chức vụ đó, thì mình cũng phải nói với người ta là mình sẽ xem lại những gì họ làm và những gì họ hứa họ có làm hay không. Mình phải hold những người đó accountable cho những cái công việc đó đó anh Nam. Anh Nam cũng đã biết rồi. Nhưng mà cái điều mà mình nói thì ông cũng có trở lại là có hai người, là một người là cựu thị trưởng của thành phố San Jose và một người kia là hiện giờ là giám sát viên quận hạt. Nhưng mà ông cũng nói là ông đã có một cái quá trình làm việc coi như là phục vụ cộng đồng gần là 20 năm, và nếu ông đắc cử là vào chức dân biểu liên bang thì ông cũng còn rất là trẻ, có 30 năm nữa. Thì Vân-Lê nghĩ rằng là khi mà ông đắc cử vào cái chức vụ Congress, vào chức vụ dân biểu liên bang này, ông có thể tiến xa hơn nữa, tại vì thời gian ông cũng còn rất là nhiều, thêm 30 năm nữa. Thì Vân-Lê hy vọng là ông có thể trở thành một vị thống đốc đầu tiên của California, hay là có thể một ngày nào đó ông sẽ ra tranh cử chức vụ tổng thống. I was mentioned, I add a little bit more with that 30 years that you mentioned about your track record. We've been with the public servant as 20 years. If you're going to be elected for Congress, you have a 30 years. But I predict if you make it to Congress, you know, we're not going to be 30 years. You're going to move it forward to another position. I wish that maybe it could be either going to be a governor, or maybe one day could be the president. That's what I would say. Ok, giờ gì chúng ta nói như vậy đó, chúng ta thấy ông ta có điều rất là chung. Càng khi mà có nhiều người hứa mà chúng ta không tin được. Ví dụ trong danh sách đối thủ của ông ta có ông thị trưởng, cựu thị trưởng thành phố San Jose. Ông ta khi mà cần lá phiếu người Việt thì ve vãn với người Việt, nói lời ngon lời ngọt, hứa hẹn đủ điều, 10 điều này nọ cái khác. Mà khi đắc cử xong á, một điều cũng làm không nổi, đừng nói tới 10 điều. Như vậy, ông bà mình có câu nhất sự bất tín thì bằng sự dân tin. Bây giờ ông quay trở lại, sau khi ông quay trở lại xin ứng cử nữa đó, ra ứng cử nữa, thì ông bị sự từ chối người Việt khắp nơi. Và nghe hôm nay cũng nhiều chuyện lùm xùm trên các cái email điện tử về ông ta mà tôi không tiện nói ra. Nhưng mà cái đó là cũng lùm xùm liên quan đến cuộc tranh cử của ông. Còn riêng chúng ta quan điểm á, Vân-Lê tuy là người không phải là người Việt, nhưng mà cái điểm chung của chúng ta là gì? Là người Mỹ gốc Á Châu. Điểm chung thứ hai là người tị nạn. Và trường hợp Vân-Lê là một trường hợp điển hình, một cái nhân vật điển hình của cộng đồng, thì chúng ta có thể giới thiệu con cháu chúng ta, những người tị nạn như Vân-Lê cũng làm được thì các con cũng làm được. Cho nên xây dựng một Vân-Lê thành công là xây dựng chính con em của mình thành công. Do vậy chúng tôi kêu gọi quý vị một lần nữa dồn lá phiếu cho Vân-Lê. Mời cô Vân. Mr. Nguyen mentioned about the former mayor of San Jose. When he ran for mayor position, he been promised with the Vietnamese American community about 10 things. But when he got elected, he forgot everything. He has not done even one thing. So when you mentioned about hold the elected official accountable, that is what Mr. Nguyen mentioned is again. And Accountability.
Yes, for accountability. And now a lot of places refuse, to when the former mayor San Jose approaching them for this election, is running election for Congress. So that is why that people really feel that, they will hold accountable for those elected officials as well as a public servant. For Evan Low, you represent the Asian American community. You also represent the refugee immigrant. Okay, and as young as you, this is a model for our younger generation who will follow your footsteps. And that is for Asian American younger generation, for everyone that can push, our younger generation to go in the politics and follow your footsteps. And that's why he think that you are very good role model. So please vote for Evan Low to the Congress position. Do you feel scared when we put you in that position? He's ready for this. Now he's ready for this. Tôi hỏi ông ta có sợ không khi vừa đặt ông ta vào vị trí này? Ông ta cười, oh, what your laugh means? This is what an obligation that I take very seriously. As Van well knows, we take an oath to uphold the Constitution for the state of California in the United States. And that's something I take very seriously. There's also a saying, you cannot be what you cannot see. And that is important, one, for the generations, that when you think about government or politics or politicians, that so many young generations may not feel that government is for them. They don't look like us. They don't represent us. They don't sound like us. They don't have the same lived family experience. But as I mentioned to you, my family also fled communist China to be refugees here too, to start a new life. This is about the experience of what it's like to be targeted, that we are also struggling in the United States, and how to have that lived experience is important. And I take this obligation very seriously, and would be proud to work for and represent the community and be a strong advocate for the Vietnamese community. And by the way, I also know who will also help keep me accountable within the community of community leaders within the two of you specifically, Ms. Vân-Lê and also Mr. Nguyen as well. Oh, thank you. Anh Nam dịch đấy anh Nam. Em dịch giỏi hơn anh. Ok, ok, ông Evan Low có nói đây là một cái việc là bắt buộc, obligation, đúng không anh Nam? Thì ông mà khi ông mà tuyên thệ đó thì ông phải giữ cái lời mà khi tuyên thệ, cũng như khi Vân-Lê tuyên thệ mà công viên Vân-Lê đắc cử là ủy viên giáo dục, thì những cái chức vụ nào từ ủy viên giáo dục trở lên đều có cái ngày mình tuyên thệ, thì ông giữ cái lời hứa đó. Ok, và ông nói nếu chúng ta không phải đó mà chúng ta không thấy thì chúng ta sẽ không biết. Thì ông là cái người mà trẻ tuổi, và trong cái thế hệ trẻ thì ông cũng muốn những cái thế hệ cũng thấy rằng là cũng có những cái việc mà như gia đình ông đã bỏ cái chính thể cộng sản để mà đi qua một cái vùng đất hứa, thì ông hiểu được, và ông cũng muốn thế hệ trẻ cũng thấy được như vậy. Và ông cũng nói là ông cũng rất là hãnh diện để mà đại diện cho cộng đồng sắc dân Á Châu. Và ông cũng muốn nói là ông cũng hỏi đến cảm ơn anh Nguyễn Xuân Nam và Vân-Lê. Anh Nam có thể chăm chế hơn thì cảm ơn Vân-Lê không? Có điều này quan trọng hơn sự chăm chế nè. Dạ. Vì hầu hết quý vị nghe được tiếng Mỹ, có hiểu được cũng hiểu được ông nói. Có cái điều này quan trọng hơn nè. Nguyễn Xuân Nam lần đầu tiên trong lịch sử có muốn được ông ta và một người nữa là cô Betty Dương được sự endorse bởi the whole community, được bảo trợ với toàn bộ cộng đồng.
Có nghĩa là bây giờ số người nghe chúng ta khá đông rồi trên các phương tiện YouTube, Facebook và website báo của D2A.com. Tuy nhiên nó chưa hết đó là cộng đồng, chỉ là một cái fraction, một cái tỷ lệ nào đó trong cộng đồng thôi. Bây giờ Việt Nam có ước mơ là chúng ta phải nuôi gà những người mà phục vụ cộng đồng chúng ta, là chúng tôi kêu gọi toàn bộ cộng đồng, the whole entire community endorse ông Vân-Lê và cô Betty Dương. Bởi vì sao? Chúng ta có Betty Dương lo ở cấp quận hạt và thành phố, đúng không? Và chúng ta có một người phụ trách trên tiểu bang và liên bang là ông Vân-Lê. Bây giờ cứ mỗi người nghe cái này thì nói cho dùm tôi là 5 đến 10 người, thì cộng lại nhân lên đó thì chúng ta có khoảng gần như toàn bởi cộng đồng ủng hộ cho Vân-Lê và cho cô Betty Dương. Đó là những chiến sĩ đấu tranh cho quyền lợi của cộng đồng chúng ta. Chúng ta phải có bổn phận phổ biến, kêu gọi, đừng ý là người ta biết. Quý vị coi như quý vị chưa biết nhiều Vân-Lê, chưa biết nhiều cô Betty Dương. Bây giờ quý vị bắt đầu làm công việc, mỗi người làm 10 người thôi, email cho 10 người, kêu gọi 10 người, nhắc nhở 10 người. Như vậy chúng ta sẽ có một cộng đồng, the whole community vote and endorse Vân-Lê và Betty Dương. Thì nếu điều đó làm được thì quý vị bấm chúng tôi dưới bài nói chuyện này là số 1, rồi quý vị cùng chúng tôi làm điều đó. Công việc này gian nan thưa quý vị, chiến thắng một lúc 11 ứng cử viên không hề dễ, đừng đua chật chội lắm. Và chúng ta phải bảo vệ cái người của chúng ta, người của cộng đồng chúng ta. Phải không cô Vân-Lê? Mời cô Dịch. Yeah. Vân-Lê chỉ muốn tóm tắt thôi, Nam nói nói nhiều Vân-Lê không nhớ hết. Mr. Nam, Cái the so keyword cái là community sponsor. community, he asked the community to endorse, to support you, Vân-Lê. And it's very important everyone will take, through email, to social media, All to to spread the talk. word around. So the people who did not know you before will know you now. Through Scully Today, through truyền hình Việt Nam, people start knowing you, but still we need more help. Like myself, I also put you on my Facebook. I endorse you, and I spread every time that people look into my Facebook, they will see my endorsement and the picture of you, first. So that's something that I can do, but we're going to continue to do more through social media, and each one would take the opportunity. And he also asked the community to support, to endorse you, so we can help elect you to the Congress position, Betty Young for a board supervisor. I know, and Nam, I know I have to go. Yeah. I know that. So we are going to close the interview now. Yes. We want to say the endorsement today, and we ask the help from the whole community to endorse him. Okay. One voter talk to 10 people. We have the whole community. If we have the whole people to promote for him. Okay. And then this is the final. We would like you to ask for the help from the community. You say something with the community. That's more important. And after that, Vân-Lê translate to Vietnamese, and we end the interview. Kính thưa quý vị, anh Nguyễn Xuân Nam cũng nói là anh đã hỗ trợ cũng như là anh ủng hộ cho ông Vân-Lê, và anh cũng muốn cộng đồng của chúng ta ủng hộ cho ông Vân-Lê, và mỗi một người nói thêm cho nhiều người để mà chúng ta sẽ có thể làm lên lịch sử. Đây là cái tuần cuối, và bây giờ ông Vân-Lê muốn nói vài lời trước khi chúng ta chấm dứt. Evan, would you like to say a few words before we say goodbye to the audience? So go ahead, please. Wonderful. Well, again, this is the continuation of the partnership that we will have in the future, and helping to build on the incredible foundation that so many have provided for us here. And it would be a privilege to be able to work for you and earn. This is not something that is guaranteed. It is earned
to earn the support and the trust of the community. And I take that obligation very seriously. And I ask for your support, especially in these 9 days. Again, this election cannot be won without the strong support of the vibrant, powerful Vietnamese community. And I hope that I can make you proud. Yeah. Và chúng tôi hy vọng rằng sau ngày 5 tháng 3, tới tháng 11 chúng ta sẽ bầu lại. Và trong một trong hai người vào chung kết có tên ông Vân-Lê với sự giúp đỡ quý vị. Và Nguyễn Xuân Nam, Hà Vân, Nguyễn Nam, Cẩm Vân cùng với Nguyễn Ngọc Mùi và một số bạn hữu sẽ có một buổi party văn nghệ, ăn uống và quý vị không phải mua vé để chúng ta cùng một đêm chia vui cùng Vân-Lê, và sau đó chúng ta bước vào vòng chung kết. Chúng tôi chúc ông thành công giai đoạn 1 là vào được 2 người trong vòng chung kết. Xin cô Vân-Lê dịch và chúng ta kết thúc chương trình ngày hôm nay. Dạ, ông Vân-Lê có nói rằng ông vẫn tiếp tục cái mối liên hệ giữa cộng đồng mình và trong tương lai, và ông muốn là xây dựng một cái nền tảng rất là vững chắc. Ông rất là hân hạnh làm việc cho cộng đồng, và ông nói rằng là ông nhận được cái sự ủng hộ, cái sự hỗ trợ này và với cái niềm tin, và ông bắt buộc coi như là phải giúp đỡ lại cho cộng đồng, và ông cần có cái lá phiếu của cộng đồng của chúng ta, vì nó sẽ là cái cán cân để mà giúp cho ông vào trong kỳ sơ bộ này, và đó là cái điều mà ông rất muốn để mà tiếp tục làm việc và đại diện cho chúng ta. Còn anh Nam thì anh Nam nói, Mr. Nam Nguyen said that after the primary March 5th election, you make it to the go to the runoff, then Mr. Nguyen will throw a party for you, for the community, and they don't have to buy any ticket. So we'll hope and we pray and we wish you good luck. And we continue to spread the words around. And that's very important. Your younger face, younger generation who step up, but you understand the need, the will of the community, and the hope of the community, the hope of the Asian American community, the hope of the Vietnamese American community. So that's something that we really appreciate, your time as well as your commitment, and we hold you accountable also. If you get elected after March 5th, we continue to work and help you get elected in general election. But right now, we have about 8 or 9 more days, but everyone need to go out and look into the website. Vân-Lê, could you give out your website and your phone number again, so the community or anyone listen to the conversation today will look into that, and they can vote for you? Come on. Thank you very much. Well, it's yes, evanloeforcongress.com. Again, evanloeforcongress.com. Okay, và nếu quý vị ủng hộ ông ta thì dưới chương trình này quý vị cho chúng tôi cái tín hiệu là số 1 là chúng ta sẽ bỏ lá phiếu cho ông. Và chúng ta thấy hiện nay trong những người bỏ lá phiếu cho dưới cái bài của cô Betty Dương khá nhiều. Có người cho là cái số 1, quý vị cho số 1 không có nghĩa là họ hài lòng đến mức đó. Cảm ơn quý vị. Và chúng ta đừng quên, chúng ta còn có người bạn nữa, là người bạn của cộng đồng chúng ta nữa, đó là ông Vân-Lê cho chức dân biểu liên bang. Và nếu quý vị nào đồng ý ủng hộ bầu phiếu cho ông ta, nói cho nhiều người bầu, và chính quý vị cũng thể dưới bài viết này, dưới bài nói này có thể cho ông ta con số 1 để khuyến khích ông ta. Xin cảm ơn quý vị và xin cảm ơn ông Vân-Lê, cảm ơn cô Vân-Lê, và chúng ta chia tay ở đây. Yeah, Mr. Nguyen said that anyone that watch this conversation on YouTube, please mark yes underneath of the YouTube, so we number know. 1. And they yes, and they mark vote. Number 1, not yes. Mark number 1. Oh, mark on the number 1 for the conversation. So they will support you. Not the number 1 for conversation, but number 1 means that vote for him.
Oh, number one mean vote for you. Oh, they might do the survey, anh Nam. No, So no, you no, do no, also so wait. But we have to give them a chance to show their support. Oh, okay. See, I don't know that. So say anyone that support you, give you number one. So we're gonna tally to see how many people gonna support you, Evan, for after this conversation. That's what Mr. Nguyen said, right, Annam? And then if Yeah. people like this conversation, they can, Và chúng ta sẽ có dịp gặp ông ta bằng thumbs xương, up, bằng right? thịt và ôm nhau vào And trong lòng number để one tâm to sự. us. Chúng ta có dịp gặp ông ta, ôm ông ta Yes. vào lòng, tâm sự khi mà ông ta đắc cử ở vòng sơ bộ, bước vào vòng chung kết. Và Nguyễn Xuân Nam, Vân-Lê, Nguyễn Ngọc Bùi và một số bạn hữu sẽ đứng ra tổ chức, và Huy không mua cứ giá vé nào, từ văn nghệ cho đến tiệc tùng. Chúng ta có một buổi vui với nhau. Chúng ta build up một Asian community stronger and stronger. Thank you, everyone. Thank you. Thank you. Everyone. Thank you, Evan. And, I know you have to drive back to Sacramento. I know your schedule is very